Ve sầu với những bản hòa tấu in ỏi trên những tán cây là một phần không thể thiếu của mùa hè. Nhưng phần lớn mọi người đều không biết rằng ve sầu còn có những khả năng vô cùng đặc biệt, có một không hai trong thế giới côn trùng. Và ve sầu, một loại côn trùng không thể thiếu của mùa hè. Chỉ cần nghe tới tiếng ve kêu thì chúng ta đã biết mùa hè đến. Cứ mỗi năm khi mùa hè tới thì chúng ta lại nghe râm ran tiếng ve sầu kêu. Loài vật này ẩn mình dưới lòng đất nhiều năm trời và chỉ chui lên trong vài ngày. Các nhà sinh vật học đã xác định được có tới hơn 3.400 loài ve sầu. Đa số chúng sẽ lên mặt đất sau 2 đến 5 năm. Cá biệt có ve sầu Magicicada. Loài ve sầu đặc hữu chỉ có ở nước Mỹ, ẩn mình dưới lòng đất 13 năm hoặc 17 năm mới chui lên khỏi mặt đất. Tuy nhiên không phải ai cũng biết rõ về vòng đời của ve sầu cũng như các thông tin liên quan về loài côn trùng này.